Alright, now we should be finishing whatever we were doing. Okay, 556. Okay, so the graphs below show current versus voltage plots for 4 different electrical components. Yes, you can see the current versus potential differences. Which of the following graphs represent a resistor at constant temperature and which a filament lamp? What's your answer? You said answer A. Okay, a fixed resistor, so the resistance doesn't change, right? So it's gonna be linear like this. Very good. So a filament lamp, because you know when it burns, when it starts to work, the temperature will change. And when temperature increases because the lamp is working, its ability to resist the flow because the molecule inside the lamp move faster. Its ability to resist the flow or resistance increases, right? So it is not going to be linear. Khi mà một cái filament lamp, một cái đèn dây tóc nó sáng lên thì đương nhiên là nó sẽ nóng lên. Khi nóng lên các phân tử nó chuyển động lẹ hơn, nó sẽ cản trở dòng điện hơn. Tức là điện trở sẽ tăng lên đột ngột. Tức là nó sẽ không bao giờ linear như vậy. So it's going to be which one? B, right? So it's going to resist the flow a lot at the first time, but then it reach a limit, right? Nó sẽ cản trở dòng điện rất là nhiều lúc đầu, nhưng mà từ từ thì nó sẽ dẫn đến bão hòa, không cản được nữa. So it's going to be B, because at first, when the light it has to heat up first before it can shine, you know. Cái đèn nó phải là nó nóng lên thật nhiều trước khi mà nó có thể nó phát sáng được nha. So it has to heat up very much first. So of course, at first the temperature, the resistance increases a lot. So at first the current, you can see here the current increases a lot because at first a lot of electricity can still pass through, right? But after some times, the resistance increases, so the current less and less current can pass through, right? Lúc ban đầu thì cái dòng điện nó qua dễ dàng, nhưng mà khi mà cái đèn nó sáng trưng lên rồi điện trở tăng đột ngột thì cái chỗ này dòng điện nó sẽ rất là khó đi qua, cho nên nó sẽ theo một cái kiểu cung như thế này. It's gonna be like this kind of curve. So that's why option A is the right answer. Try another. Okay, let's try question 557. 557. Which of the following statement is true about vectors? Những câu sau đây là đúng về vectors nè. A. Vectors can be added or subtracted. Vectors có thể được thêm vào hoặc là bị trừ ra. It's true because of course vector, of course, you can just subtract vectors easily, like AC vectors gonna be AB plus BC. So what does it mean? AB vectors gonna be AC vectors minus BC. You can subtract or add vectors. B. All vector quantities have a defined magnitude. Tất cả các vector đại lượng nó đều có một cái biên độ xác định, tức là độ lớn xác định đó. So yes, the longer the vector is, the more the magnitude, right? But they have a defined magnitude, exact magnitude. Thì nó có một cái biên độ nhất định, chính xác luôn. So B is correct. C. All vector quantities have a defined direction. Tất cả một các vector đại lượng nó đều có một cái hướng xác định hết. Of course, then you have a direction variable. D. Displacement is an example of a vector quantity. Quãng đường là một cái ví dụ của một cái gọi là đại lượng vector. Yes, because why you move from point A to point B, right? Di chuyển từ cái chỗ A qua B, đó là quãng đường sự thay đổi chỗ. So it's a vector quantity, yes. So all of the above is the correct answer. Check 558. Remember, we were doing this one and then... right? I'm so glad that now we have like beautiful place like this.
Now, question 558. The acceleration due to gravity on the Earth is 6 times greater than that on the Moon. Cái gia tốc do là trọng lực trên trái đất nó gấp 6 lần so với lại cái gia tốc trọng lực ở trên mặt trăng. Dr. Thiessen recorded the weight of rock as 250 Newton on the Moon. Tiến sĩ Thiessen thì ghi lại cái trọng lượng của một cái hòn đá là 250 Newton trên mặt trăng. You have to calculate the rock's density, given that it has a volume of 250 cubic centimeter. Takes G Earth is 10 meter per second square. Mình phải tính được cái density, tức là cái độ đậm đặc hay là khối lượng riêng của hòn đá. Biết rằng nó có cái thể tích là 250 cm khối. G Earth là 10. Okay, so you have to look for density, right? Khối lượng riêng bằng gì? Density equal to mass divided by volume. You have volume already. In order to find density, you have to find mass. Okay, so you have to find mass now. So what do you have here? 250 Newton on the Moon. But this is on the Moon, right? So it is mass times G Moon, right? Yes. But we know that G on Earth is 6 times greater than that on the Moon. So it means that G Moon is only a sixth, or G Earth divided by 6, right? And what does it mean? 250 Newton equal to mass, G Earth is 10, G Moon is 6. So you can find mass equal to, and this is 500. 150 gram, right? So 6 times 250 is 1,500. Divided by 10 is 150. So we know the mass already. You can plug it in here. So density equal to 150 grams. Divided by volume is 250. Be careful with the units, okay? Phải cẩn thận với đơn vị. Because at the answer you have the units here. It's different, it's kilogram, right? So you have to turn into kilograms now. Okay, what's your answer? Zero point 66 something, right? 0.00030. Okay, moment. So you said 0.0. 0.006. Is there something else? No. Really? Maybe we did something wrong, guys. It's 250 Newton. Oh, moment. Of course, this one is kilogram. Sorry, this one is in kilogram because Y in SI units, of course. No, SI. Sorry. This one is 150 kilograms. This is kilograms. So the answer should be 0. What's the number after that? I need that. Mấy con số sau đó. Just 0.6, right? Really? Okay, so the answer is C, isn't it? Can you check, please? C. Very good. 559. Yeah, you have to look at the units if they give you different units, okay? Phải cẩn thận cái unit nha. Be very careful with units here. Okay. Each of these chairs like a slice of pizza. Như một miếng pizza. Each of these chairs
Now, 559. A radioactive element X22578 undergoes alpha decay. Một cái nguyên tố phóng xạ tên là X22578 thì nó trải qua cái sự gọi là phân rã alpha. What is the atomic mass and atomic number after 5 alpha particles have been released? Sau khi 5 cái tiểu thể alpha đã được phóng thích ra thì cái khối lượng nguyên tử và cái số hiệu nguyên tử nó là bao nhiêu? So what is alpha decay then? Alpha decay is basically helium-42, right? So it means it loses helium-42. Có nghĩa là nó mất đi cái helium-42. So after let's just say 225, 78, it loses a helium. So whatever remains is going to be say 221, 221 and 76, right? This is after one alpha decay. Đây là sau một cái decay ấy. So it means that after 5 of alpha decay, after 5 times, you should get to say 20. This is 20. So 205 and 10. This is gonna be 68, right? So after 5 alpha particles, alpha decay, you're gonna have say 68, right? And 205. What answer? D. D. Very good. Answer D. Question 560. You can just read it. A 20 ampere current passes through a circuit with a resistance of 10 ohm. Một cái dòng điện 20 ampere nó trải qua một cái mạch điện có điện trở là 10 ohm. The circuit is connected to a transformer that contains a primary coil with 5 turns and a secondary coil with 10 turns. Calculate the potential difference exiting the transformer. You know what transformer is? Cái đồ để mà biến đổi điện thế, nó gọi cái tụ điện, cái đồ biến đổi điện thế, nó tùy thuộc vào cái độ dài, cái số lượng cuộn dây mà nó sẽ biến đổi điện thế theo tỷ lệ. Em biết cái đó rồi đó. Ví dụ như là từ 10.000V xuống còn 2.2 ha. Like for example, from 10,000 volt to 220 volt, for example. Okay. Nào, một cái mạch điện được kết nối một cái transformer, tiếng Việt nhớ là gì đó? Biến điện, cái cục biến điện á, mà nó chứa một cái cuộn dây sơ cấp. Cuộn dây lúc ban đầu là 5 vòng, cuộn dây thứ hai của nó là 10 vòng. So it means that the voltage is going to increase by 2 times in it. Cái hiệu nó sẽ tăng 2 lần rồi. So first, V at first is 10 ohm times 20 ampere, right? So we're gonna have 200 volts. But then you go through a transformer, it increased 2 times, so it's gonna be 400 volts, right? Is the answer C? Can you check? C. Remember, the more turns a transformer coil has, the more the voltage, okay? It's directly proportional. Cái transformer nó càng có nhiều cuộn dây thì nó sẽ cái hiệu điện thế nó càng cao hơn. Now I would like to close this one because it's just too bright for me.
you leave this room for me? Em cũng kéo xuống không được. I see. Everyone's smart except me. Question 561. A metal sphere of unknown mass is dropped from an altitude of 1 kilometer and reaches terminal velocity 300 meters before it hits the ground. Are you hot? Because I do. Because I am. I feel so hot now. Sorry? It's the glare that I can feel too, yeah. Okay, a metal sphere of unknown mass is dropped from an altitude of 1 kilometer and reaches terminal velocity 300 meters before it hits the ground. Một cái khối cầu bằng kim loại không biết khối lượng được thả rơi từ một cái biên độ là 1 cây số và nó đạt được cái vận tốc cuối cùng, terminal at the end, vận tốc cuối cùng là 300 mét trước khi mà nó đập vào cái mặt đất. Given that resistive forces do a total of 10 kilojoule of work for the last 100 meters before the ball hit the ground, calculate the mass of the ball, take G is 10 meters per second square. Người ta cho điều rằng là những cái lực cản trở resistive forces nó làm được tổng là 10 kJ công, nó gây được là một cái công là 10 kJ trong vòng 100 mét trước khi mà cái trái banh này nó rớt xuống đụng vào cái mặt đất. Tính khối lượng trái banh, coi G bằng 10 mét trên Newton. Wow, just have to draw it out, right? Vẽ ra thôi. Let's do 561 here. This is going to be 562. Let's just say here where it drops. Let's just say this is the ground, okay? So this is 1 kilometer. This is 1 kilometer. And here it's 300 meters, okay? Resistive force do a total of what? Okay, the last 100, okay, in the last 100, okay. Trong 100 mét cuối thì sao? Okay, for the last 100 meters before it will hit the ground, the resistive force do a total of 10 kilojoule of work. Resistive force. This do a 10 kilojoule of work over here at the 100 meter. The last 100 meter before it hits the ground. You calculate the mass of the ball. So what is the resistive force here? It's air resistance, right? Nó là lực cản không khí. So how do you do this one? So here is V0 equal to 0 meter per second, but here is V max already, remember. Because here, they say that it reaches terminal velocity 300 meters before it reaches around the ground. Nó kêu là nó đạt được cái vận tốc cuối cùng, tức là tối đa rồi, 300 mét trước khi nó đụng vào cái mặt đất. So it means that here is also V max, right? Đây cũng là V max luôn, V max luôn. Và cái chỗ này vận tốc không thay đổi. Here, around here, there, velocity doesn't change.
So how do you do this one then? What do you think? Maybe it's good to find V here, right? Okay, to calculate the mass of the ball, what do you need? Okay, let's see what we can find first, okay? Mình phải xem mình đã tìm đi trước đã. So, we don't know Vmax. Let's just try to find Vmax. So, Vmax here is actually V0 plus AT, but we don't know T, right? We don't know time. Không biết được thời gian bao nhiêu đúng không? So, we have to find a formula that does not depend on the T, right? Phải tìm một công thức mà không phụ thuộc vào T. What is that? Vmax squared equal to V0 squared plus 2 G and then S, right? So S is the displacement 700 meter. G is 10 meter per second square. S here is 700 meter times 2. V0 is 0, and a 100. So Vmax is going to be square root of this one, right? Second? Because 1,000 minus 300, so it's going to be 700 meter, right? So Vmax here, can you calculate this for me? This one is like 14,000 square root of that. Căn của 14.000. Okay. Square root of 14,000. Căn của 14.000. Yeah. Okay. Sorry? Okay, but I need like a number or something. Okay, this one is like did I give you an exact number? 118,7. Oh, you're using ChatGPT now? 100 mấy? Hơn thì không? 118,7. It's 118.32 meter per second. You need to speak English, you know? This is like science class in English. Remember? Yeah. Okay, so we have Vmax now. Okay, so V here is also the same thing, okay? If we get a cùng cái luôn. So what do we have here? And to find the mass of the ball, it seems like we have a Vmax, yeah, but we need to find the mass of the ball now. So let's say resistive forces, they do this much of work. And you know, work is force times displacement, right? Force times displacement. Displacement is 100 meter. The force here is actually the mass of the ball times G, right? Times D. So work here is 10,000 joule. 10,000 joules. Mass times 10 meter per second squared. 10,000 joules. Distance is 100 meter. So mass is 10 kilogram, right? Is the answer D? D. So I did not need to find Vmax at all. I just need to do this resistive forces kind of thing.
I see. Interesting. Because you know, all the resistive forces are caused by the weight of basically the weight of the object moves down, but resistive force moves up, right? Lực cản trở sẽ đưa lên trên, còn những cái mà lực nó rớt xuống là do tại vì cái trọng lực của nó thôi. So you can find the mass through the work done by resistive forces. Yeah, it's 10 kilograms. Okay, question 262. It's hot, I know. Can I please get something to close this thing? Oh yeah, I can just climb here. Turn this one down. Moment, please. It's not possible though. Yes. Yes, it is. See? I feel like, yes. Perfect. The solution is sometimes very, very simple, you know? But people make it complicated. Các người chỉ làm phức tạp hóa hơn thôi. People just make it complicated. Okay. Question 562. Which of the following statement is true about electromagnetic spectrum? Những câu nào sau đây là đúng về cái quang về cái phổ điện từ nha. Electromagnetic spectrum. A. The wavelength of ultraviolet waves is shorter than that of X-ray. Bước sóng của cái sóng mà UV cực tím thì ngắn hơn bước sóng của tia X. So let me just give you electromagnetic spectrum. Nó gọi là phổ điện từ. So what you have, only this one is visible light. Cái đó là ánh sáng thấy được nè. This is a visible light and frequency. So basically, I can use wavelength, I think. Wavelength. So according to the formula, E equal to HF, remember this one? Energy equal to Planck constant, hằng số Planck times frequency, and F is equal to C divided by lambda. So this is the velocity of light divided by the wavelength lambda, right? Tốc độ ánh sáng chia cho cái bước sóng. So you can see that F and lambda is inversely proportional. Hai cái đó nó tỷ lệ thật với nhau. So UV light has more energy than infrared, right? Cái tia UV nó có nhiều năng lượng hơn là cái tia mà hồng ngoại đấy. Tức là nó sẽ có bước sóng ngắn hơn. So it means UV light has a shorter wavelength than so this one is the UV light. This one is infrared, hồng ngoại.
So the more you go to this side, the higher the energy. Mình càng đi hướng bên trái này, cái năng lượng nó càng cao. Và bước tần số càng cao theo. The more you go to the left here, the energy and the frequency increases, isn't it? So X-ray is somewhere here. Very penetrating, very high energy. Cái tia X nó rất là xuyên thủng, tính xuyên thủng rất là cao luôn nha. Năng lượng nó cao lắm cho nên nó mới dùng để mà chụp xuyên thấu vào cơ thể. Very high energy. So that's why it's used to take pictures of your chest, of your body organs, because very penetrating. Mang tính xuyên thủng rất cao, high energy. Okay. So A, the wavelength of UV waves is shorter than that of X-ray. Is it shorter? It's longer actually. Cái bước sóng của cái UV này nó phải dài hơn là cái X-ray mới đúng. So A is wrong. B. Oh, maybe I should sit here. B. For waves in the electromagnetic spectrum, wavelength is directly proportional to frequency. Cho những cái bước sóng ở trong cái phổ mà điện từ, bước sóng thì là tỷ lệ thuận với tần số. Is it directly proportional? Cái tỷ lệ thuận không? Tỷ lệ thuận không? Is it directly proportional? Yeah, it's inversely proportional. Inversely proportional. Tỷ lệ nghịch nha. So it means if this one increases, this one decreases. Inversely proportional. Tỷ lệ nghịch. So B is wrong. See, most electromagnetic waves can be stopped with a thin layer of aluminium. Phần đông các bước sóng điện từ có thể được ngăn chặn với một cái lớp nhôm rất là mỏng. It's not that easy, right? Không có dễ dàng vậy đâu. Especially X-ray and some other things, I don't think aluminum thin layer would do. Không dễ gì đâu, không nghĩ là nó dễ dàng đâu. D. Waves in the electromagnetic spectrum travel at the speed of sound. Những cái bước sóng ở cái phổ mà điện từ á, nó di chuyển ở tốc độ âm thanh. Is it speed of sound? No, it's actually travel at the speed of light, right? Tốc độ ánh sáng mới đúng. And what is the speed of light? Speed of light is 300,000 kilometer per second. Tốc độ ánh sáng là 300.000 cây số một giờ nha, một giây nha. And what is the speed of sound? It's about 330 meter per second only. Tốc độ âm thanh nó tùy vào môi trường, depending on medium, environment, but about 330 something. The speed of sound. So D is absolutely wrong. What's the answer? E. Can you check, please? E. Very good. Question 563. Doppler effect. Maybe it's better if I erase the board now, I think. Can you just read it, please?
Okay. Okay, you know what Doppler effect is, right? So basically, let's just say if you are a person standing here and there is a car approaching and the car is emanating a sound. Hay coi như bây giờ cái xe nó đang tiến tới đi và nó đang phát ra một cái âm thanh đi. So as the car is moving near to you, nearer and nearer, you hear the sound louder and louder, right? Xe càng tiến gần mình nghe cái tiếng động của nó càng lớn hơn. And as the car is moving away from you, the sound you hear is less loud, right? Xe càng đi xa mình thì cái tiếng động mình nghe nó càng ít ồn hơn, đúng không? That is called Doppler effect. However, if you are also moving, you might hear the same sound, right? Remember this effect? Tôi nhớ cái này học ở bên lý không? Nó tùy vào cái vị trí người quan sát thôi. It depends on the position of the observer, okay? So it depends on also like position, whether you move or you don't move, okay? However, if there's a person also moving on the opposite direction and the car's like that, of course, at first they will hear the noise increasing very quickly, right? Lúc đầu cái âm thanh, cái tiếng ồn sẽ tăng rất là nhanh luôn. Tại it's like that, right? Okay. Now, let's see which of the following statements are true for 563. Why do I still feel very hot? You want this one as well? I can't because it's connected to there. You can't do anything here. It's not the most clever way to do, but I don't think that's on the way. Anyway, question 563 in relation to the Doppler effect. Which of following statements are true? Liên quan đến hiệu ứng Doppler thì cái nào sau đây là đúng? 1. If an object emitting a wave moves towards the sensor, the wavelength increases and the frequency decreases. Nếu một vật thể phóng thích ra một cái sóng, nó di chuyển hướng tới cái chỗ mà nó cảm nhận, tức là cái người quan sát. Sensor here is the observer. Does the wavelength increases and the frequency decreases? Let's just use the same formula, but now the velocity is the velocity of their sound, okay? Mình xài y chang công thức được luôn, nhưng mà bây giờ cái vận tốc nó sẽ là vận tốc âm thanh nha. Okay, so if it moves toward the sensor, does the wavelength increase and frequency decreases? Nó di chuyển tới gần cái sensor thì đương nhiên là cái âm thanh nó càng ồn hơn, tức là năng lượng nhiều hơn đó. Năng lượng nhiều hơn tức là cái frequency nó tăng, còn cái wavelength nó giảm, right? If it gets louder because the thing is moving near the sensor, it means energy is increasing. If energy increasing, F increases and wavelength decreases. So number 1 is wrong. Số 1 sai. Nó phải ngược lại mới đúng nha. Cái F nó phải gia tăng và cái lambda nó phải giảm mới đúng. Number 2, an object that originally emitted a wave of a wavelength of 20 millimeter
followed by a second reading delivering a wavelength of 15 millimeter, is moving toward the sensor. Một vật thể mà lúc đầu á, nó phóng thích ra một cái sóng có bước sóng là 20 mm, được theo sau bởi một cái lần mà đọc lần thứ hai, nó đưa ra một cái bước sóng là 15 mm, thì đang di chuyển hướng tới cái người quan sát. So you can see here the wavelength is decreasing, right? From 20 to 15, right? So what does it mean? If wavelength decreases, it means energy is. If lambda is decreasing, the E is increasing, right? So it means it's getting louder and the object is moving toward the sensor, right? Có nghĩa là cái vật thể đó nó ngày càng di chuyển gần đến cái chỗ mà quan sát. Tại vì cái năng lượng nó ngày càng tăng mà, đúng không? Nó ồn hơn. So it's moving toward the sensor, right? Is it true? Number 2 is true. Very good. Number 3. The faster the object is moving away from the sensor, the greater the increase in frequency. The increase in frequency. Vật thể càng di chuyển ra khỏi cái người quan sát nhanh hơn bao nhiêu thì cái độ gia tăng về tần số nó càng lớn hơn bấy nhiêu. So if it's moving away from the sensor, energy will decrease, right? So it means F will decreases, right? So you cannot see a decrease in an increase in frequency now. So number 3 is đúng rồi. Tại vì nếu mà nó di chuyển ra khỏi cái người quan sát thì cái năng lượng nó sẽ thấp dần, tức là F nó phải giảm dần, chứ không bao giờ có chuyện mà sự gia tăng về tần số gì đó. So the only correct answer is 2, right? Is it B? B, very good. Question 564. I have to stand up now. After gym day is always like. A 5-gram bullet is traveling at 1 km per second and hits a brick wall. Một cái viên đạn 5 gram di chuyển với vận tốc là 1 cây số một giây và nó đụng vào một cái tường gạch. It penetrates 5 cm before being brought to rest 100 milliseconds after impact. Nó mới xuyên thủng 50 cm trước khi được đưa tới là nó phải nghỉ 100 millisecond, 100 giây sau khi mà cái chấn động. Calculate the average braking force exerted by the wall on a bullet. Mình phải tính cái lực mà thắng trung bình, cái lực mà nó braking force, cái lực thắng trung bình được tạo ra bởi cái bức tường lên trên cái viên đạn đó. Alright, so maybe it's better to just take a break first. Alright. Now 564. So you have a bullet here. Let's say there's a bullet here, 5 grams. Hitting, okay, travel at what? 1,000 meter per second or a kilometer per second, okay? Di chuyển với cái vận tốc là bao nhiêu? 1 cây số 1 giờ 1 giây, tức là 1.000 mét 1 giây. And it hits a brick wall, okay? It penetrates 50 centimeter before it stops. Trước khi nó dừng lại thì nó di chuyển đi sau được 50 cm rồi. Before it stops, it's like it travel 50 cm inside a wall.
100 millisecond after impact. So this is where impact is, right? Thì cho nên là cái chỗ này chấn động này. This is where cái chỗ này là cái chỗ mà nó đụng vào cái tường này. This is where it hits the wall, impact. And then it deep into the wall and it stops 100 milliseconds after impact, okay? Nó đụng cái tường xong rồi nó lấn sau như một khúc khoảng 50 cm và nó ngừng lại. Thì cái khoảng thời gian từ cái impact đến cái chỗ dừng lại là 100 milliseconds. You have to calculate the average braking force exerted by the wall on the bullets. Và phải tính cái lực mà nó chống trả lại của cái tường lên trên cái viên đạn để mà nó ngừng lại. So remember that the bullets, let's just say that there's no air resistance, okay? If it say nothing, you assume that there is no air resistance. Nếu mà nó không nói gì hết thì mình có thể assume, mình coi như là không có lực cản của không khí, air resistance. Okay? So braking force exerted by the wall. So you have the time at the impact, you have the distance. You need to find the braking force of the wall, I see. So what do you think the formula we should use? Say again? Second Newton law? Well, if you use second Newton law, you need F equal to ma, you need the acceleration. But I don't think we should use acceleration in this case, okay? Maybe we can try with something else. Something that involves the time in here. So you know that. Okay, fine. Maybe I'm just okay. Let's just say that the force exerted by the bullets, it will not stop if there's nothing like equal but opposite to it, right? Cái viên đạn sẽ di chuyển với một cái lực như vậy, nó sẽ không thể ngừng lại được nếu mà không có cái lực nào đối nghịch lại và bằng nó, đúng không? Từ đó tới tường đó. So F braking force. F braking force is gonna be F of the bullets as well, isn't it? Nó phải bằng cái lực của cái viên đạn luôn. Equal but opposite direction, bằng nhưng mà đối nghịch lại với lực của nó. So is it the same as 5 grams times, because F equal to ma. So m is 5 grams. A is basically V2 minus V1 divided by T, right? So, yeah, you're right. Perfect, correct. See, a lot of the time you're right. So, 5 grams. V2 is actually 0, it comes to stop, right? So, 0 minus V1 is actually 1,000 meters per second. And time, you have to turn this one to second, okay? SI unit. SI. So this one is 0.1 second, right? So what is the answer? It's 5,000 divided by 0.1. It's going to be 50,000 Newton, isn't it? Is it D? Now something 564 is it D? Is that A? Interesting. A? Really? How could it be? Yeah, because the wall, I don't think it exerts that much force on like a bullet. So I think A, yeah, we have to find a way to get to A now. So it means we have to find a formula that involves like 50 cm here. Mình phải kiếm một cái formula nào nó có cái quãng đường 50 cm đó luôn nha.
So what do you think now? Check out. Em cũng tính là 50 á. Oh well. Because this one is in SI unit is kilogram. So this one is not 50,000, but it's actually like a kilogram. Yeah, this must be in kilograms. So 0.005 kilograms. So this one is going to be 50 Newton, not 50,000. Nó là kilogram mới đúng nha, SI. So you can still be wrong even if you know the weight. You have to know the units very well. So it's 50 Newton. A. Remember, SI unit mass is kilogram. Okay? SI thì là cái khối lượng phải là kilogram mới đúng nha, chứ phải gram đâu. So question 565. Why is it getting hot again? No AC, right? Are you sure? Outside is actually much more cooler. Then it's gonna be noisy. Okay, fine. Question 565. Polonium is a highly radioactive element that has no known stable isotope. Okay? Polonium là một cái nguyên tố phóng xạ cao, mức cao mà nó không có một cái đồng vị bền nào được biết tới. No known stable isotope. So it means all the isotopes of polonium are highly unstable. Tức là mọi cái đồng vị của cái polonium này nó đều là có tính không bền cao nha. Polonium 210 undergoes radioactive decay to lead-206 and Y. Thì cái polonium 210 này nó trải qua cái sự phân rã phóng xạ thành cái chì 206 và một cái bi dài đó. Calculate the number of protons in 10 moles of Y and you are given the Avogadro constant. Mình phải tính cái số lượng proton có được cho trên 10 mol của cái y dài. Biết được là hằng số Avogadro là 6 nhân 10 mũ 23. So okay, they say protons in Y. So what does it mean? It means that polonium 210. What does this number mean? This is atomic mass, right? Cái số này là số khối lượng nguyên tử, right? And this is actually protons plus neutrons, right? Cái số này là proton cộng neutron. And now you see that this one is decaying into lead-206 plus Y. So it means that Y has to have 4. Let's just say that these 4 are protons, okay? Nó tách ra như vậy thì sao? Cứ coi như là bây giờ không có bị mất neutron nào đi thì là sao? Thì cái đống này, cái số 4 này nó chính là cái proton nhân cái Y. Let's just say that there's no loss of neutrons after the decay. So this 4 is actually the protons inside of the Y, right? And they ask you to calculate the number of protons in 10 moles of Y. Nó không nói gì hết. Tức là bây giờ 210 xuống 210, 206 này thì cái số lượng mà nó mất đi nó chính là cái số proton được mất đi. Thì cứ coi như là vậy đi. Thì nó vô cái Y là 4 proton đi. Tính số lượng proton cho 10 mol của Y. So 1 mole of Y have 4 protons, right? And you have 10 mole of Y, so you should have 10 times 4 times Avogadro number is 6 times 10 to the 23
right? Tính số lượng proton thì mình phải coi là 4 proton một cái 1 mol nè, nhân cho 4 mol nè. Vậy, nhân cho 10 mol chứ, like 10 mol. And for protons, this is Avogadro number. How much is that? 24, 240. 240 times 10 to 23. But the answer is like, okay, so you move to the right, it's gonna be 1, 2, so 2.4 times 10 to 25, right? Isn't it? Đúng không? Okay. So, is it E? $265. E, right? 565 is E, very good. Wait, what? C. What? Okay, moment. You said C, right? 1.2 times 235, so it's only half of that, really? Chỉ một nửa sau đó là sao? Okay. Okay, I understand their logic now. Normally, radioactive decay, it decays into protons and neutrons as well. Thường là nó phân rã ra cái gì? Nó phân rã ra, nó lấy đi cả proton lẫn neutron luôn nha. Chứ thường nó không có một cái đâu. So basically, probably you lose 2 protons and neutrons. Probably you lose 2 protons and 2 neutrons, I think. Thường nó phân rã ra cả proton neutron luôn. Thường là như vậy, cho nên là có thể là cái số 4 này là cả lượng proton neutron luôn, mà thường hai nó sẽ bằng nhau. Normally the number of neutron and protons are the same. So you would say that there's only 2 protons in there, right? So that's why it's only 120 and this is only like 1.2 times 1025, isn't it? I think. What's the answer? What did it say? Can I see? Thank you. They say polonium undergoes alpha decay. How do we know this? Sao biết được trời? Làm sao biết được polonium nó trải qua được cái alpha decay trời? Okay, so basically what it means here is that it loses 4 in the atomic mass. So you assume that this one is gonna be helium 4 too, right? Nó mất 4, cho nên nó cứ coi như là nó trải qua helium 24, tức là alpha decay. Trời ơi, dã man quá. Nó assume khá nhiều thứ luôn á. So I assume a lot of things. So it's 110 to 206, so it's alpha decay. Really? Okay. But anyway, 2 protons only, so it's going to be 1.2 times 10 to the 5. Question 566. Okay. Dr. Cell measures the background radiation in a nuclear wasteland to be 1,000 becquerel. Phóng xạ. Ông tiến sĩ Cell mới đo lường cái mức độ phóng xạ ở nền trong một cái vùng đất cằn cỗi mà nó bị dính bom hạt nhân, nó gọi nuclear wasteland, đo được là 1.000 becquerel. He then detects a spike of 16,000 becquerel from a nuclear rod made up of an unknown material. Sau đó ông ta mới phát hiện ra được một cái sự spike, là cái sự tăng lên rất là nhanh chóng, 16.000 becquerel từ một cái thanh hạt nhân, một cái thanh nguyên tử, một cái thanh mà giống trong lò phản ứng đó, được làm ra bởi một cái vật liệu không biết được vật liệu gì. 300 days later, he visits and can no longer detect a reading higher than 1,000 becquerel from a rod.
Even though it hasn't been disturbed. 300 ngày sau đó, ông ta mới viếng thăm và không thể nào nhận ra được, không thể nào phát hiện ra một cái đọc, một cái ghi nhận nào mà cao hơn 1000 becquerel từ cái thanh đó nữa. Mặc dù nó đã chưa có bị ai đụng vào cả, chưa ai đụng vào, chưa ai làm gì nó cả, chưa bị disturbed. What is the longest possible half-life of the nuclear rod? Nó hỏi là cái chu kỳ bán rã dài nhất có thể của cái thanh hạt nhân đó là cái gì? So what is half-life? Yes, I know it's the name of a game, right? Nó là tên của một cái trò chơi game, yes. But half-life here means chu kỳ bán rã. Okay. Okay, so what can you say? So 16,000 becquerel from nuclear rod, and then after 300 days, it's 1,000. Do you know the formula of half-life? Mình phải biết được cái công thức của half-life nha. So half-life is half-life equal to sorry. So there's a formula here. The number of reading equal to the number at the first times. Can you check the formula of half-life and coi cái công thức half-life, công thức chu kỳ bán rã? I forgot that. Công thức chu kỳ bán rã là nó qua không có phận để chúng ta Alright. I need something that's easy to see. Can you? It's okay. Oh. E mũ trừ. So I think it's like e to the power of minus t half-life, isn't it? Isn't it? E to the power of minus t half-life, isn't it? Sure. So e is a number about 2.3 something. Cái thông số e nó khoảng 2.3 gì đó. But this is the reading after 300 days, okay? Đây là cái reading sau 300 ngày. This is the at the day 1. Đây là ở cái ngày thứ nhất, là ngày thứ 300. So we have 3. Okay, just a moment. This one is 1,000, right? This is 1,000, and this one it's 16,000. Times e to the power of t half-life we're trying to find. Okay, but it can be very painful to solve it this way. Nó sẽ khá là mệt mỏi nếu mà em solve nó theo kiểu này. So what is t half-life? So after that time, half of the original amount is gonna be destroyed, and another half-life, half of that. Bán rã là gì? Sau một khoảng thời gian đó, một nửa cái số lượng ban đầu nó sẽ biến mất, nó phân rã. Sau một khoảng thời gian bán rã nữa, một nửa cái số còn lại nó sẽ biến mất. So let's just say that at first you start with 16,000, right? So after one half-life you're gonna get to 8,000, isn't it? Sau một cái half-life nó sẽ trải qua được là một nửa biến mất. So half that disappear. After one more half-life, it's gonna be 4,000, right? Sau một nửa half-life nữa, so after one more half-life, you get 2,000.
And one more half-life you get to 1,000, exact number 1,000. Sau một cái half-life nữa sẽ có được đúng một cái 1.000 luôn. So we undergo 1, 2, 3 and 4 half-life, right? Tất cả qua 4 cái lần half-life rồi. So 4 half-life. So in 300 days, it has already undergoes 4 half-life. So it means one half-life is how much? 75 days, right? Is the answer C? Very good. You understand, right? Alright, good. Nó cứ một nửa, rớt nửa sau một cái chu kỳ bán rã. Nhưng mà nó không bao giờ nó hoàn toàn hết nha. It would never actually completely destroyed, okay? Because it would just half that. Okay, so 75 days. 4 half-life has been undergone. Has undergone 4 half-life. Okay, so 567. A radioactive element Y, which is 289, undergoes a series of beta minus and gamma decays. Một cái nguyên tố phóng xạ là I289 nó trải qua một cái sâu chuỗi của cái gọi là phân rã beta trừ. Beta trừ là gì? What is beta minus? Nó chính là mất đi một electron âm. Nó có beta cộng, beta trừ thì electron âm, electron dương. Phân rã beta trừ là electron âm thôi. So it's a beta minus means like it's an electron negative electrons. We have also beta plus as well, we don't talk about it now. Gamma decays, what is gamma decays? Nothing is lost, right? Cái gamma decay chẳng có gì mất cả. Nó chẳng mất hạt gì cả. Gamma decay there's no loss of any neutrons, electrons or protons at all, okay? What are the number of protons and neutrons in the element after the emission of 5 beta particles and 2 gamma waves? Nó hỏi là số lượng proton và neutron trong cái nguyên tố đó sau khi mà sự phóng thích của 5 cái tiểu thể beta và 2 cái tia gamma, 2 cái sóng gamma là bao nhiêu? So does it affect the proton and neutrons at all? It doesn't affect at all, right? Không ảnh hưởng gì hết luôn á. So it should be exactly the same, right? So should be, it's gonna be 111. So this number means protons and neutrons, right? So this one is protons 89 and neutron is going to be 111, right? So the answer is D. Can you check please? The answer is E, really? Wait, I think I made a mistake. This one is proton, right? Five beta particles? Okay. It's just electron being lost. Nó chỉ là mất electron thôi mà. 2 gamma waves, nothing is lost. Interesting. Mà tại sao câu E được vô lý nhé? It looks a bit weird. Why is E, right? What's the explanation? There's no change in atomic mass and proton number in gamma radiation. Gamma radiation thì không thay đổi gì hết về số lượng proton hay là cái khối lượng nguyên tử. In beta decay, a neutron is transformed into. In beta decay, a proton is transformed into a proton and an electron is released. Trong cái phân hạt beta thì một neutron được biến đổi thành một proton
và một cái electron được phóng thích ra. Oh, this is new, I never know it, really. In beta decay, so they say in beta decay, so one neutron is turned into one proton plus one E. I see. That's what they mean. This result in increase in proton number by 1 but no overchange in atomic mass. Điều này dẫn đến sự gia tăng bởi số proton bởi 1 nhưng mà không thay đổi gì về cái atomic mass hết. Thus after 5 rounds of beta decay, the proton number will be 89 plus 5 is 94. Cho nên sau 5 cái lần mà beta decay ấy, thì 5 cái neutron nó biến thành là proton hết. Cho nên số lượng proton sẽ là 89 cộng 5 bằng 94. And the mass number will remain 200. Cái số mass nó vẫn là 200 nha. Therefore, there are 94 protons and 200 minus 94 is 106 neutrons. Oh wow. What? Ủa nhưng mà câu E là phải câu này đúng đâu? But E is not the right answer. Nó nói là bây giờ có 94 proton và 106 neutron. Nhưng mà cái câu đáp án nó đâu có ra đúng đâu. Em nhìn đi. Nó có ra 94 neutron không? Không. 106 neutron không? Không. Đâu đáp án là đúng đâu. There's no option. I mean, all the options are wrong. There's nothing like what they asked for. I think this is a mistake here, I think. So after 5 beta decay, 5 neutrons are lost. Becomes 5 protons. Lost 5 electrons, okay? But what they meant is that the atomic mass remains the same. But now you have 89 plus 5 equal to 94 protons. And you have 200 minus 94, so you should expect to have this one neutrons. Interesting. Right, hơi bị thú vị đấy. Nếu bây giờ sau một cái beta decay, một neutron thành một proton cộng electron đi, thì sau 5 cái beta decay, 5 cái neutron thành 5 proton thì ok, nó tăng lên là 94 proton. Nhưng mà cái atomic mass không thay đổi. The atomic mass won't change. So neutrons gonna be 106. But there's no answer like this. Không có câu nào mà có đáp án này hết. It's weird, right? Sometimes the book's weird. And you're not expected to know about beta plus. Okay, mình không có cần phải biết beta cộng là mình không được yêu cầu. Biết cái đó? Alright, the more you know, the better, right? Neutrons turn to protons. 5, 6, 8. Most symphony orchestras tune to standard pitch, frequency 440 Hz. Phần đông những cái dàn nhạc giao hưởng họ tune, tức là họ lên dây á, họ lên dây cái nhạc cụ của họ đến cái gọi là cái tần số chuẩn hay là cái âm giai chuẩn, nó gọi là tần số 440 Hz. When they are tuning sound directly from the orchestra reaches audience members that are 500 meters away in 1.5 seconds. Estimate the wavelength of standard pitch. Khi mà họ đang lên dây, cái âm thanh trực tiếp từ cái dàn nhạc này đến được với lại những cái người trong khán đài cách đó 500 mét trong 1.5 giây. Ước tính cái bước sóng của cái gọi là âm giai chuẩn này
pitch chuẩn này. I don't know what the Vietnamese version of pitch. I don't know, but nó là độ cao của âm thanh này. Pitch is just like how high the sound is, okay? Độ cao của âm thanh. Cái tiếng Việt gọi là gì nữa? Âm thanh càng cao càng trầm càng thấp. Không thể là có thể là âm gia hay cái gì á. Có rất nhiều cái khái niệm tiếng Việt không biết nha. There's a lot of Vietnamese terms I don't know about music though. Anyway, 500 meter away in 1.5 seconds. Wavelength. Okay, you know the frequency is the opposite of lambda, right? Mình biết tần số nó ngược lại với lambda. But let's just say that you use the same formula, E equal to HF equal to HC divided by lambda, okay? Now, if I eliminate those two, bây giờ bỏ hai này đi. It's gonna be, this one is gonna be velocity of sound, right? Cái này bây giờ nó thành là vận tốc âm thanh chẳng hạn. So let's just say frequency it's 440 Hz will be equal to velocity of sound V sound divided by the lambda, and you have to find that lambda, right? The lambda. So we have to find the velocity of sound. So what's the velocity of sound? It's V equal to quãng đường chia thời gian với equal to distance divided by time, which is 500 meter divided by 1.5 second to lambda. So lambda equal to 500, and this one divided by 440. Này rớt xuống, này đi lên. This one come up, this one go down. Can you calculate this one for us, please? Zero point 75, right? Meter? Is it C? C. Yes. So I can use the same formula, but then I change a bit. Có thể biến dụng của một công thức tương tự nhưng mà biến đổi chút xíu thôi. Yeah. I mean, before we use this one for light, right? But now you can use it for sound too. Why not? It's a wave. Nó là một cái dạng sóng, cho nên là mình có thể dùng cùng công thức. I think it's still wave, so you can use the same formula. 5, 6, 9. Okay. Oh, okay. Let's just take a break. Okay, let's get done with 5, 6, 9. We have all the way to 575 though, but time's running out. Okay, 5, 6, 9. Okay, 5, 6, 9. A 1 kilograms cylindrical artillery shell with a radius of 50 millimeter is fired at a speed of 200 meters per second. It strikes an armor-plated wall and is brought to rest in 500 microseconds. Một cái artillery shell, một cái gọi là cái viên giống như là một cái vỏ đạn á, vỏ đạn mà giống như là phòng không, vỏ đạn mà nó nặng 1 kg đi, nó có cái hình trụ đi, có cái radius là bán kính là 50 mm, được bắn ở cái vận tốc là 200 m trên giây. Nó đánh vào một cái tường mà nó có giáp luôn, cái tường được trợ giáp, armor, tường này là có giáp nha, armor plated walls, và được đưa đến lúc mà nghỉ ở 500 microsecond. You have to calculate the average pressure exerted on the entire shell.
by the wall at the time of impact. Mình phải tính được áp lực được áp đặt lên trên nguyên cả một cái shell đó bởi cái tường ở thời điểm impact. So what is pressure? Pressure is actually what? Force divided by area, right? Áp suất là bằng lực trên một đơn vị diện tích. So you define, okay, so the shell, it looks like this, okay? So the shell looking like this, okay? Cylindrical. And the radius is how much? 50 millimeter. So what is the area here then? The area, it's basically, you have to turn its one into SI unit, okay? Biến thành SI nha. Like 0.05 meter. So area is basically the area of the whole thing here, okay? Cái diện tích phải là diện tích của nguyên cái đống này luôn nha. So has to be 2 pi r. So area, it's actually 2 pi r, but two of them. And then r is like 0.05. Tại hai cái miếng này là cộng cái mấy cái xung quanh nữa. So it's like these two and then plus the surrounding area as well. So 2 times 2 pi r plus the surrounding. Cái surrounding này mình đã tính bằng cái chu vi này, xong rồi nhân cho cái này nha. Okay, wait. Cylindrical, right? But you're not given the height here. Interesting. Okay. Or maybe it's not that complicated. Or maybe it's just like, maybe it's just only this area being, how can I say, hit by the wall. Chắc có thể đơn giản hơn, chỉ có cái phần này được bị hit bởi cái tường thôi. So it's 2 pi r, okay? So it's going to be pi là 3/14, 2 times 3.14 times 0.05. Can you calculate it, please? Put it. Very good. This is in meter square meter. And force is actually mass times acceleration, right? Mass and acceleration, but acceleration is v2 minus v1 divided by time. And area is 0.314. So mass is 1 kilogram. So 1 kilogram. V2, it's speed of V2, it's brought to rest, so V2 is 0. V1, it's 200. T, it's 500 microsecond. What is micro? Micro là 1/1,000,000. Micro, it's 1 out of a million. So it's gonna be micro, milli, I know, just second. Okay, second, millisecond, microsecond. So it's 500 microsecond exactly. And this one is meter per second. And then divided by 0.314 meters squared. Calculate it, please. Trừ 200 chia cho 0.000 gì đó, xong rồi chia cho số này. It's like
Yes. 1,273 What? 1,2 không có phải 1 2 8 8 phải 35 Pascal. So it's gonna be 1 million something, right? But there's nothing like that here. I think there's something wrong in the way we do this one. Mình tính cái diện tích này nó có gì sai sai á. There's something wrong with the area here, I think. There's something wrong here, I guess. Yeah, there's something wrong over here, I think. That's why the area I think over here is correct, but over here is not. $15 here. Yeah, but there's nothing even more weird, right? They say the pressure exerted on the entire shell, but we are not given the height of this cylindrical artillery shell. How can we solve it? At the time of impact. Ở thời điểm impact chứ không phải là cái thời điểm mà nó ngừng lại. I think they say at the time of impact. It's not at the time when it stopped, I think. Okay, what's the answer? B. I think there's something wrong, yeah, with the way we calculate the area, that's why. Of course I know where the wrong. Okay, it's because I used the wrong formula. Because area has to be pi r squared. Lộn, tính là không, diện tích. Nó phải là pi r squared then, so it has to be 3.14 times 0.05 squared. Can you calculate this one? 7.5 10 to the power of minus 3 square meter, right? So we can plug it in here. Everyone make mistakes, of course. Can you calculate this one again? Yeah, 10 to the power of 5 something. What is that? 4 point what? It is 4, right? But interesting because the answer is no 4 or something. And there's nothing with 10 to the power of 5 here. I think you did something wrong. 5 không? It's 5 to the power of 7. So is it B? Can you check? Is it B, right? Yes, it's B. Okay, good. Question 570. Đứng này mệt luôn, còn 5 câu thôi. Like 5 questions left.
I told you physics is actually very, very tiring. Very tiring. But then I have to leave now because I have work, so let's just end it here then. Okay, so question 570. So 570 question. Alright, so I have to do this one because we ran out of time in class, so I have to do it at home, okay? So questions 570. A 1000 watt display fountain launches 120 liters of water straight up every minute. Given that the fountain is 10% efficient, you have to calculate the maximum possible height that the stream of water could reach. Assume that there is negligible air resistance and G is 10 meter per second square. Bây giờ một cái vòi phun nước để mà biểu diễn á, trình diễn á, nó có công suất là 1000W, nó phóng lên một cái lượng là 120 lít nước thẳng lên mỗi 1 phút. Cho trước rằng là cái vòi phun nước này nó có cái hiệu suất có 10% thôi. Các bạn phải tính cái độ cao nhất có thể mà cái dòng nước này có thể đạt được. Coi như là cái lực cản không khí nó negligible, không đáng kể, và cái G nó bằng 10 mét trên giây bình. So basically, let's start with this one. I would like to have this color. Okay, yellow. Okay, so what we have here, you have to find the maximum possible height that the stream of water could reach. So you have to find H equal to something, isn't it? Và tìm H bằng bao nhiêu đó. But then you are given what? You are given power, 1000 watt. You are given power. So it means that you have to do something to do with energy. Các bạn được cho trước là cái công suất, cho nên các bạn biết là các bạn phải làm gì đó liên quan đến năng lượng rồi. So they say that the fountain is 10% efficient. So it means that it only converts 10% of that 1000 watts into the energy to do work, right? Nó nói là cái fountain này là hiệu suất 10%, tức là nó chỉ có chuyển cái 10% của cái 1000W đó thành cái công hữu ích để thực hiện công thôi. So actually it's only 100 watts is used for doing work, right? But then what do we have here? So every minute, right? 120 liter. And what do we have here? We have G. Okay, so what is the formula that involve the height? So that is potential energy, right? Potential energy equal to mass times G times delta H, isn't it? Cái công thức duy nhất mà một trong công thức mà mình dùng năng lượng để mà có được cái chiều cao ở đây nữa, đó chính là công thức về potential energy, hay còn gọi là thế năng á, thì bằng mg delta H. So G we have it's M is 120 liters, so basically it's 120 kilograms of water. Assume that, okay, 120 lít nước tức là 120 kg á. And G is like 10, so 10 meter per second square, and delta H we don't know. Potential energy it's how much? So every minute, right? So what does 1000 watt means? 1000 watt mean 100 watt mean, what does it mean? It means 100 watts per second. We mean 100 joules per 1 second. Because why? Power actually equal to work done divided by time taken, right? Công suất thì bằng là công chia cho thời gian, suy ra được là cái watt này nó sẽ bằng là joule per second. Okay. The maximum possible height
So if you plug it in, 100 joule of energy equal to 120 kilograms times 10 meter per second square, you will get delta H, isn't it? So if you calculate delta H, it's going to be how much? Calculator, please. Take 100, divide by 120, and then divided by 10. Delta H is going to be, say, 0.083, right? But then remember, this is for every minute. But this one is in seconds, so you have to times 60 as well, isn't it? So is the answer for this one 5 meter? Let's see. Câu này đáp án có phải là moment please, something. Okay, so this one is B, 5 meter. Very good. So you know that delta H here is calculated as 0.080 something. But that is for only 1 second, isn't it? Cái con số mình vừa mới tính được hồi nãy ấy, nó tính là theo 1 giây nha. This is like in second, isn't it? So it means in 1 minute, you have to take this one times 60, so you get 5 meter. So the answer is 5 meter, isn't it? Câu trả lời nó phải là 5 mét mới đúng nha. So the answer is B. Oh, I would like to move this one somewhere so I can just... Yeah, that's easier. Anyway, let's move on to the next question. Next question is 571. In relation to transformer, which of the following is true? Liên quan đến những cái biến điện thì cái nào sẽ là đúng? Number 1, step up transformer increase the voltage leaving the transformer. Những cái biến điện mà nó tăng áp lên á, nó gia tăng cái gia tăng cái hiệu điện thế rời khỏi cái biến điện đó. You know this one is true because it increases the voltage if you go into a step up transformer, right? So this one is true. Số 1 là đúng tại vì nó gọi là biến điện mà gia tăng lên thì đương nhiên là cái hiệu điện thế phải tăng lên thôi khi nó rời khỏi cái transformer này. Number 2, in step down transformer, the number of turns in the primary coil is smaller in the secondary coil. Trong cái biến điện mà giảm áp á, đi xuống á, thì số lượng vòng xoay trong cái cục mà ban đầu nó nhỏ hơn trong cái cục thứ hai. Basically, it has to be the opposite way, you know, because the primary coil has to be bigger and the secondary coil has to be smaller. So the voltage will decrease, right? Step down transformer thì là cái vòng xoay của cục primary coil nó phải lớn hơn cái vòng xoay của cục mà secondary coil để mà cho cái hiệu điện thế lúc đầu nó lớn hơn hiệu điện thế lúc sau thì mới gọi là step down được. So number 2 it's wrong. Number 3, for transformer that are 100% efficient. Moment please, I need to maybe where's the eraser? Okay, I'm just gonna erase everything here. Oh well, I don't know why I'm doing this, but I should just delete and then create a new one. Okay, silly me. Okay, for transformer that's 100% efficient, they say IP times, so this is IP mean primary. Cái chữ P này là primary nha các bạn. I primary times V primary equal to I secondary times V secondary. So what does it mean?
For transformer that are 100% efficient, this one is this one. We have to prove is it right or wrong. Mình phải coi này đúng hay sai. So I and V, intensity times volume. So you know this one is going to be power at the primary coil. Nó là cái công suất ở cái cuộn ban đầu á. And this one, it's actually power at the secondary coil. Đây là công suất ở cuộn thứ nhì. So it means that there's no power loss at all after you pass through the transformer because it's 100% efficient, right? So number 3 is correct. Nếu mà cái công suất ở cái cuộn lúc ban đầu nó bằng công suất cuộn lúc lần sau, tức là nó không có mất mát cái gì năng lượng cả, tức là nó 100% hiệu suất. So number 3 it's correct. So the answer is 1 and 3. Answer E. Câu E là câu đúng nha. Delete. New. Question 572. The half-life of carbon is 5730 years. A bone it's found that contains 6.25% of the amount of C14 that would be found in a modern one. How old is the bone in years? Cái chu kỳ bán rẻ của cái carbon 14 nó là 5730 năm. Một cái khúc xương được tìm thấy mà nó chứa là 6.25% cái lượng C14, carbon 14 là tức là hạt carbon mà nó phân rã được á. So C14 is the one that will decay, right? Một cái khúc xương được tìm thấy mà nó chứa được 6.25% cái lượng mà C14 mà có thể được tìm thấy ở một cái khúc xương ở thời hiện tại. So a modern one here is a modern bone, like it's not old, okay? Khúc xương ở thời hiện tại hay là hiện đại, tức là khúc xương mà nó chưa có cổ, nó chưa có trải qua nhiều năm á. How old is the bone in years? Thì cái khúc xương được tìm thấy này nó bao nhiêu tuổi rồi? So for this kind of question, you know that after one half life, the original amount decreases by half, right? Sau một cái half life thì cái lượng ban đầu nó sẽ giảm một nửa. So to reach 6.25, how many half life? Let's say it decreased by half. After one half life is one half life, two half life, three half life, and this is four half life. Tức là từ 100% nó giảm tới còn 6.25, tức nó trải qua được bao nhiêu cái half life? Giảm một nửa, nó tính trải qua 4 cái lần half life rồi. So it has so four half life have passed. So it means one half life is this one. Four half life is this much. Đó, một half life là 5730 thì 4 half life nó sẽ là 22.900 mấy á. So answer C is correct. Answer C is correct. Question 573, okay? Câu 573. A wave have velocity of 2000 millimeter per second and a wavelength of 250 centimeter. What is its frequency in megahertz? So this question, lots of conversion, okay? Cái câu này rất là nhiều cái sự mà đổi đơn vị. Một cái sóng có vận tốc là 2000 mm trên giây và một cái bước sóng là 250 cm. Thì hỏi cái tần số tính bằng megahertz là bao nhiêu? So you know that there's a formula for 573. There's a formula. They say that E equal to HF, right? And you also know that E equal to HC divided by lambda. So what does it mean here? It means that you can eliminate H. So finally, you know that frequency equal to velocity of the wave divided by the lambda, the wavelength, right? Nếu mình biết được E bằng HF mà bằng HC chia lambda, tức là sao? Cái frequency tần số nó sẽ bằng là cái vận tốc của cái sóng đó chia cho cái bước sóng. They ask for frequency, right? So here it will be the velocity.
of wave. Cái này là cái vận tốc bước sóng nè. This will be what? Wavelength. Cái này nó sẽ là cái bước sóng, wavelength. Okay, the trick here is to convert it right, okay? Phải làm sao mà convert nó đúng nha. Convert, you should convert it to SI unit, biến thành hệ SI nha. So millimeter become meter. So this one is 2 meter per second divided by, mình phải đổi đơn vị nha. 2 meter per second divided by wavelength is 250 centimeter, it's 2.5 meter. 2.5 mét nha. Tại vì 250 cm 2.5 mét. And then what do we have? 2 divided by 2.5, you get 0.8 hertz. Okay, 2.8 hertz. But then what? They ask for megahertz. Người ta hỏi đơn vị tính là megahertz. So mega it means 10 to the power of 6, right? So 10 to the power of 6. Mega là 10 mũ 6, là hàng triệu á. So to reach megahertz, let's say you have to times 10 to the power of minus 6 to compensate. Because why? Mega already means like 10 to the power of 6. Cái mega nó đã có nghĩa là 10 mũ 6 rồi. So to compensate, để mà bù trừ lại, we need to times 10 to the power minus 6 here, you know. Để bù trừ lại mình phải nhân 10 mũ trừ 6 đây. Okay, so what do we have? We have 0.8 times 10 power of minus 6 megahertz. But then all the answer contain 8 something. You have to convert once more. Tất cả câu trả lời nó chứa có 8 gì đó, mình phải convert thêm lần nữa. So 0.8 is actually 8 times 10 minus 1. It means 8 divided by 10, you know. 0.8 tức là 8 chia 10. 8 chia 10 tức là 8 nhân cho 10 mũ trừ 1. And then there you go, some megahertz. So finally, minus 1 minus 6, you have minus 7 megahertz. The answer is E. Câu E là câu đúng. Alright, let's move on now. Question 574. Câu 574. A radioactive element has a half-life of 25 days. After 350 days, it has a count rate of 50. What was its original count rate? Một cái nguyên tố phóng xạ nó có cái chu kỳ bán rã là 25 ngày đi. Thì sau 350 ngày nó có cái count rate là mình đếm được là 50 tia trên một giây, trên một phút chẳng hạn. Count rate actually is calculated in minutes, you know. 50 giây chia phút. Thì nó hỏi là cái khoảng đếm được lúc ban đầu nó bao nhiêu, lúc ban đầu đếm được bao nhiêu nhịp á. So you can there can be two ways, okay? You can either apply formula or you can do the calculator way like I do. Có hai cách có thể áp dụng công thức hoặc là mình làm theo cái kiểu mà máy tính giống mình. So original count rate. Okay, I'm not going to show you how to do it with the formula, okay, but I'm going to show you my way. Now, so 350 days and one half-life is 25 days. So it means 14 half-life has passed. 350 ngày mà một half-life là 25 ngày, tức là nó trải qua 14 cái half-life rồi. And now the count rate is 50, right? So in order to find original count rate, you can just times 2 this one. Because every half-life is just decreased by half. It means if you go backward, it multiply by 2, you know. Sau mỗi một cái half-life nó giảm 2 lần, nó giảm một nửa. Tức là nếu mình đi hướng ngược lại thì nó sẽ nhân 2 lên thôi. So now
50 it's now. So after 1 half-life, it's this one. After 2 half-life, 3 half-life, 4 half-life, 5 half-life, 6 half-life, 7 half-life, 8 half-life, 9 half-life, 10 half-life, 11, 12, 13 and 14 half-life. Đó, xong 14 half-life nó sẽ ra được chừng này. So the answer is E. You can see E now. Or you can actually do it according to formula. Có thể dùng công thức. So basically, n equal to n0 times 2 to the power of half-life. So you can say that original count rate is this one. You have to find it, okay? Cái này là cái mình cần tìm là this is what you have to find. Now it's 50 equal to, you know, times 2. Half-life is so basically half-life here it's 25 days. Moment. I think I shouldn't do this. Moment. What do they say here? It's 50 times something. Anyway, I think it's better to just do the number like going up like this, 14 half-life, and then you just times that up. Thầy nghĩ có lẽ tốt hơn hết là mình nên dùng cái cách của mình đi. Biết được bao nhiêu half-life xong mình lấy cái nhân lên thôi, mình sẽ ra được cái đáp án thôi. So answer is E, okay? Question 575. Which of the following units is not equivalent to volt? Những đơn vị nào sau đây không bằng với lại cái chữ volt. So first A is ampere ohm. Ampere ohm. You know this one is basically intensity. This one is resistant. And you know that voltage is actually current time resistant, right? So A is correct. Câu A đúng, tại vì cái này ampere nhân cho ohm nó chính là cái cường độ dòng điện nhân cho cái điện trở, mà nó cũng chính là cái volt luôn, voltage. B, watt divided by A. So A power to minus 1 is actually A divided by A, okay? So what is watt? Power, it's basically work done divided by time taken, right? Công suất thì là bằng công chia cho thời gian. So joules divided by second and ampere. But then work done, it's basically force times distance, isn't it? Oh, moment, I think I'm going the wrong way. Nghĩa là đi sai cách rồi. So we know that power equal to voltage times intensity, right? So what does it mean? Power divided by intensity will be voltage, which is exactly what we have here. So this one is correct. Mình biết được là cái công suất nó sẽ bằng là cường độ dòng điện nhân cho cái hiện thế. Suy ra được là cái voltage nó sẽ bằng là P chia I. Đúng y chang như là cái đề bài luôn á. So B is correct. C, Newton meter. Moment, please. Something wrong with my pen, I think. Oh, something wrong with my pen again. Newton meter divided by a second divided by A. So once again, this one, if you convert, you know that Newton meter is basically a force time distance. This is work, right? Newton mét chính là cái lực nhân cho quãng đường, nó chính là cái công á.
joule divided by second and ampere. But you know that joule divided by second is actually watt, right? Because work divided by time taken is power. Công chia cho thời gian nó sẽ chính là công suất. So watt divided by A. So we have exactly the same as answer B, right? Nó lại giống y chang cái answer B, cho nên là câu C đúng. Answer D is actually wrong. E, it's joule divided by charge, isn't it? C is charge. Coulomb. C là coulomb hay là gọi tiếng Việt là coulomb á. Coulomb. Charge. So basically charge is what? Charge is how much the current flow through in unit time, right? So basically IS. Sorry, it's ampere second. Cái charge là cái điện tích, nó sẽ bằng là cái cường độ dòng điện nhân cho đơn vị thời gian mà cái cường độ điện đó nó chạy qua, nó sẽ ra cái charge AS. Joules it's work, so basically work it's force times distance, so it's a Newton meter. Công suất thì là công thì là bằng là lực nhân cho khoảng cách, tức là Newton nhân cho mét. So we have exactly as answer C, right? So we have exactly as answer C, so this one is true. Nó y chang câu C thôi à. So D is wrong because as you see, it has to be nm divided by C. Câu D sai tại vì nó phải dày mới đúng nè, nm divided by C. Because this one it's joules divided by C, right? Exactly as answer E here. Giống như trang câu E, nhưng mà cái câu D nó lại sai tại vì nó phải chia C mới đúng nha, chứ không phải nhân C đâu. So D is wrong because it has to be n times m divided by C, not times C. Okay, that's it. Okay, that's the end of my videos. Please like, share this video with your friends, subscribe to my YouTube channel, and press on the bell button next to the subscribe button so you can get notified about my new uploads, okay? You can also press follow my Facebook, but please don't add me on Facebook as friends, okay? Cảm ơn các bạn đã theo dõi nha. Các bạn hãy nhấn vào like, chia sẻ video này bạn bè các bạn. Nhấn vào nút đăng ký kênh YouTube mình và nút cái chuông kế bên cạnh cái đăng ký kênh đó, để mà các bạn có thể được thông báo về những video mới nha. Các bạn cũng có thể nhấn vào nút theo dõi Facebook mình, nhưng nhớ đừng kết bạn Facebook mình nha. Thank you and see you. Bye.